DXY đã giảm đáng kể sau báo cáo lạm phát giảm vào thứ Năm tuần trước. Kỳ vọng của thị trường về việc tăng lãi suất chậm hơn và lãi suất cuối kỳ thấp hơn dẫn đến việc thay đổi lập trường hàng loạt của đô la Mỹ. Thị trường đang cố chấp tin vào một lập trường ôn hòa hơn, dù Fed đã khẳng định rõ ràng cần có chứng cứ thực tiễn về lạm phát giảm xuống mức mục tiêu mới có thể thay đổi chính sách tiền tệ được. Tuy nhiên, các sự kiện liên quan đô la Mỹ ít ỏi trong 7 ngày tới cho thấy rằng đà bán tháo đô la Mỹ sẽ còn tiếp diễn. Doanh số bán lẻ được dự báo tăng sau khi không có thay đổi so với tháng trước trong tháng 9, trong khi dữ liệu cấp phép xây dựng sơ bộ có thể cho thấy những tác động tiêu cực của lãi suất cao hơn trong lĩnh vực bất động sản. Các tin nổi bật khác bao gồm việc kết thúc cuộc bầu cử giữa nhiệm kỳ của Hoa Kỳ. Mặc dù vậy, kết quả dường như cho thấy Đảng Dân Chủ vẫn giữ quyền kiểm soát Thượng viện, với việc Đảng Cộng Hòa chiếm đa số tại Hạ viện. Ngoài ra, cuộc gặp kéo dài 3 giờ giữa Biden và Tập Cận Bình khá hiệu quả và làm tạm quên đi dữ liệu doanh số bán lẻ đáng thất vọng ở Trung Quốc. Phân tích kỹ thuật đô la Mỹ biểu đồ tuần cho thấy mức độ bán tháo của đô la Mỹ vốn đã xuyên thủng đường xu hướng dốc và có rất ít dấu hiệu đảo chiều. Biểu đồ hàng tuần cho thấy DXY khi giao dịch trên đỉnh tháng 9 với một số đuôi nến cao hơn. Biểu đồ hàng ngày cho thấy mức độ bán tháo khi mức 110.3 và 109.3 vượt qua một cách dễ dàng. Đợt tăng ngày hôm qua dường như chỉ là một cơ hội tăng thêm áp lực bán. Các mức hỗ trợ xuất hiện ở mức tâm lý 105, tiếp theo là đỉnh năm 1999 tại 104.90. Chỉ báo MACD cho thấy động lượng vẫn đang nghiêng về phe gấu, trong khi chỉ báo RSI đã nhanh chóng tiếp cận vùng quá bán nhưng vẫn chưa vượt qua. Với việc định giá lại đô la Mỹ, trái phiếu kho bạc Hoa Kỳ và lãi suất cuối kỳ của Fed, có vẻ như đồng bạc xanh có thể tiếp tục bị bán tháo trong tuần này. Người giao dịch cần quan tâm đến những bài phát biểu và phỏng vấn với Chủ tịch Fed trong những ngày tới. Fed muốn giảm mức cầu trong nền kinh tế và sự gia tăng gần đây của các tài sản rủi ro có thể được coi là đi ngược lại mục tiêu giảm lạm phát của Fed.